Son Dabi tung ảnh cưới lãng mạn hậu bị đồn đào mỏ đại gia. Vào ngày 24 tháng 2, tạp chí Elle đã tiết lộ hình ảnh đám cưới của Son Dabi và cựu vận động viên trượt băng tốc độ đường dài quốc gia Lee Kyo-yuk. Trước đó vào tháng 1, Son Dabi đã thông báo tin kết hôn thông qua một bức thư viết tay trên Instagram của mình. Cô ấy chia sẻ, có một người mà tôi muốn sống trọn đời cùng nhau. Và tiếp tục cho biết, những ngày này tôi rất hạnh phúc khi được bao quanh bởi sự ủng hộ từ những người tôi yêu thương. Trong bức ảnh mới, Son Dabi và Lee Kyo-yuk nhìn nhau trìu mến với nụ cười rạng rỡ trên khuôn mặt. Son Dabi cũng đăng tải nhiều ảnh hơn lên Instagram của mình cùng với chú thích, thật là một ngày hạnh phúc. Trong phần bình luận, những người nổi tiếng như Lee Min Jung và Lee Hyun Ji đều chia sẻ sự hạnh phúc với cặp đôi. Thông qua bài đăng trên Instagram của mình, Elle Korea cũng chia sẻ, bất chấp cái lạnh dữ dội, cặp đôi đã thực hiện buổi chụp tại một địa điểm có ý nghĩa là sân trượt băng. Cả hai đã không ngần ngại để tạo ra những kết quả tuyệt vời. Cặp đôi sẽ kết hôn vào ngày 13 tháng 5 tới đây. Đầu năm 2022, làng giải trí xứ Hàn nhộn nhịp đón nhận tin vui. Vừa qua, hôn lễ đẹp như mơ giữa hai diễn viên Park Shin Hee Choi Tae Jun đã diễn ra. Cho đến sáng nay 25 tháng 1, nữ ca sĩ Son Dabi cũng thông báo chuẩn bị kết hôn. Theo đó, Son Dabi chia sẻ bức thư tay tới người hâm mộ trên trang cá nhân về sự kiện trọng đại của cuộc đời. Chồng sắp cưới của cô là Lee Kyo-hyuk, cựu tuyển thủ trượt băng quốc gia, năm nay 44 tuổi. Cặp đôi công khai hẹn hò vào đầu tháng 12 năm 2021 và quyết định tổ chức hôn lễ riêng tư vào ngày 13 tháng 5 tới. Trong bức thư tay, Son Dabi viết, tôi quyết định viết tâm thư này bởi vì tôi muốn thông báo trực tiếp cho mọi người, chứ không phải thông qua lời một người khác. Tôi đã tìm thấy một người mà tôi muốn chia sẻ cuộc sống cùng với mình. Khi chúng tôi ở bên nhau, tôi được sống thật với bản thân và rất hạnh phúc. Tháng 5 này, tôi sẽ kết hôn với người đã giúp tôi nhận ra hạnh phúc là gì. Son Dabi sinh năm 1983 là ca sĩ có hình tượng và phong cách biểu diễn gợi cảm được mọi người biết đến là phiên bản nữ của Biren. Cô từng gây tiếng vang với các bài hit như Crazy Saturday Night. Trước đó, người đẹp vướng vào nghi án đào mỏ đại gia. Deepak tố cáo một nữ nghệ sĩ cặp kè đại gia và nhận được số tiền lên đến 100 triệu won, 2 tỷ đồng. Vì đại gia trong bài cho biết ông là người hâm mộ đã chủ động tiếp cận Son Dabi. Tuy nhiên sau đó, công ty của nữ ca sĩ cho biết cô đã trả lại toàn bộ quà và tiền mặt, phủ nhận đào mỏ. Theo đó, vào tháng 7 vừa qua, kênh YouTube Viện Garosero của cựu phóng viên Kim Chung Ho đã tiết lộ có những nữ minh tinh người nổi tiếng đến tham dự tiệc thác loạn bên bể bơi của một đại gia họ Kim đang bị cảnh sát điều tra. Ông Kim có lối sống trụy lạc, thường xuyên tổ chức tiệc tại villa kín ở Pohang, tỉnh Nam Gyeongsang, Hàn Quốc. Thông tin này đã khiến netizen vô cùng bất ngờ, ráo riết truy tìm danh tính của những sao nữ trên. Đến hôm 28 tháng 8 năm 2020, Deepak đã hé lộ danh tính của hai sao nữ có liên quan đến vị đại gia họ Kim này. Đó chính là nữ ca sĩ sexy nhất nhì K-pop thế hệ thứ hai Son Dabi và mỹ nhân tên tôi là Kim Samsung Chung Ryeowon. Thông tin này đã khiến netizen sốc nặng. Theo đó, vị đại gia họ Kim này khai nhận có mối quan hệ yêu đương với Son Dabi. Ông Kim đã tiếp cận Son Dabi khi cô đang quay phim Khi Hoa Trà Nở. Người đàn ông này đã nhờ các trợ lý của Son Dabi gửi lời đến cô rằng em là mẫu người lý tưởng của anh thực sự rất muốn gặp em. Sau đó, ông Kim theo đuổi nữ ca sĩ bằng cách mua tặng cô siêu xe Porsche và Piat cùng quần áo, túi xách hàng hiệu. Thậm chí, ông còn giúp Son Dabi trả khoản nợ 50 triệu won, 1 tỷ đồng vay từ nữ diễn viên Sung Ryeowon. Tuy nhiên, mối quan hệ của họ không kéo dài lâu. Khi chia tay, ông Kim đã yêu cầu Son Dabi hoàn trả hơn 100 triệu won, 2 tỷ đồng tiền mặt và đồ xa xỉ. Tờ Daegyeong Info đã tung chi tiết của khoảng 2 tỷ đồng này, trong đó có 72,34 triệu won, 1,4 tỷ đồng tiền mặt và cả ảnh chụp lại danh sách 20 món đồ hiệu Son Dabi nhận được gồm túi Hermès Birkin, vòng tay, đồng hồ, nhẫn.